Any questions or anything I'd like to talk about? Hôm nay quý vị có muốn bàn về chuyện gì không? Yes. Qua Hawaii thế này tháng 9 á, như thế nào? Question. The Hawaii trip in September, is it Labor Day? No, Labor Day weekend, right? What are the details on that? I think we're going to post something on the website about that already. Did we or didn't we? Hình như mình có đem lên mạng rồi phải không? Một tí chi tiết về cái chương trình đó. Okay. Basically, we'll be there for during that weekend. We'll be doing one day of Pure Night, one day Buddha recitation, and then followed by 2 days of chant. Thì đại khái trong những ngày weekend 3 ngày đó, thì ngày đầu tiên đó là mình niệm Phật, 2 ngày sau thì mình niệm thiền. This is because good morning, come in, because we're going to a Chan monastery, and therefore our Dharma is flexible enough that we want to introduce them to our Pure Life Dharma as well our Chan Dharma. Lý do là tại vì chúng ta tới một cái thiền viện, thành ra mình chuyển, mình phải dạy người ta, giới thiệu ta biết cái pháp tịnh độ của chúng ta, đó là cái pháp thiền của chúng ta. You want to translate, can you please? I didn't catch the first part, sorry. That's okay. Translate whatever you get. Okay. It's okay. It's not a big deal. You didn't catch anything? Okay. So anyway, we'll be there for the first 3 days. We cultivate a little bit. Then the next 3 days we relax a little bit. Tới đó mình tu 3 ngày, xong rồi mình đi coi phong cảnh 3 ngày sau. Okay, so you all welcome to join us. We have a temple that we can stay. Ở cái đảo Oahu đó, mình có một cái chùa mình phải ở, so we can accommodate a good number of people there. And then we can probably take side trips. It's been recommended we go to Maui because the scenery is pretty nice, right, Bruce? We have a Hawaiian king here. Don't be surprised by his appearance. He used to be a Hawaiian king himself. That's why he acts like a king all the time. Now he has a mindset of a Hawaiian king. Let me put it there. So Maui is pretty scenic, isn't it? Very pretty. So we probably charter a plane, fly to Maui or get a boat to Maui. How far is it from Oahu? About a 30-minute train ride. Train ride? Plane ride. Plane ride. So and then we probably go to Maui for sightseeing or something. Hawaiian food is not known for being vegetarian, right? It's lots of meat, lots of pork and sausages. Fish. We might have to bring our own vegetarian fish and sausages along just to make sure we blend in. Mình sẽ đi qua cái đảo Yip, phải bay qua đảo Maui, cái đảo rất đẹp. And what else can we do in Hawaii for 2 or 3 days? Lots of things. Okay, so that's what the plan is. So if you're interested, get your vacation, put in your vacation request, and let us know, and we can try to accommodate your needs. Okay? Yeah, you can
you can go on side trips on your own as well, so you don't have to be with us all the time. Thành quý vị cứ xin vacation với lại nếu muốn thì đi chơi riêng cũng được, không sao hết, không cần thiết phải đi chơi chung với chúng tôi. Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. I'm interested in learning about the Hawaiian culture. Tôi rất là tò mò về cái văn hóa của Hawaii. So I'm looking forward to it. It's probably a mix of what? Japanese or Japanese, Chinese, Filipino as well. Really, lots of Filipinos there. Oh, that's interesting. I love the cross cultures. You're not translating at all, are you, Danny? And you're gonna wait until you get it all, right? Okay. 所以老师是说这个是讲说9月要去夏威夷，去那边这个道场去那边有法会这样子，然后是说3天就是修行，另外3天就可以到去看一看。那就是说那边会有地方住，所以大家如果要去的话，可以一起去这样。然后就是讲说在夏威夷说那边有什么特别的地方啊，或者在那边做些什么事情这样。Well, by the way, we're very fortunate that this year the Japanese are not coming to Hawaii, and that's why the airfare is pretty cheap, and lots of it's not going to be that crowded. Mình hên hôm nay tại vì bên Nhật họ cũng mới đi tới Hawaii nữa, ít người tới, thành ra giá máy bay ở cái tháng 9 nó còn rẻ và không có đông nữa. So it's perfect time to discover Hawaii. 那今年呢，因为这个日本他们的游客应该会比较少，所以就是那边不会那么挤，所以是一个很好的时候去拜佛夏威夷。So how would you summarize, Bruce, the Hawaiian culture? What is the one thing in Hawaiian culture that stands out? One or two things? Are you talking about the Hawaiian culture or the culture of Hawaii? The culture of Hawaii. Okay. So it's a very diverse blended culture with all nationalities, all coming to the islands in different phases. First the Hawaiians, then the Caucasians, then the Chinese and the Japanese and the Filipino, Portuguese, all coming in and learning to go and live together and share and be in a very giving, open relationship. Okay. The one thing that I think I find to be the essence of the Asian culture is what anyone knows. Bên cái Á Đông, văn hóa Á Đông mình có một cái quan trọng nhất của Á Đông và ai biết gì. Anyone knows what that is? This is the essence of the Asian culture. Ricardo, what is the essence of Asian culture? You know, you're Asian, you should know that this is what the best of the Asian culture has to offer to the world. What is it? Cái văn hóa Á Đông mình, cái mà hay tinh hoa văn hóa Á Đông là gì? Ai biết không? Anyone else? We have a lot of Asians here today, for those who are not here. So I expect the Asians to come up with something, the audience to come up with something that is correct. Ngày nay có nhiều người Á Đông ở đây lắm, thành hy vọng có người sẽ trả lời đúng. I don't expect Hawaiians to understand this, but Asians should understand this. Yeah. He says the Confucian culture, humaneness, etiquette, principle. What else? Wisdom and what's the faith. Okay. That's the Confucian value system.
I asked for one, she gave me 5. This woman is very generous. Tôi hỏi một bà sư cô cho tôi 5 luôn. Okay, so we summarize it as Confucian culture. Okay, what else? Anyone else? You want to translate? 那人理一知 and 信。人理一知信。Confucian culture. 对，所以法师刚才是问说，这个就是亚洲人他们的他们有一个就是他们的文化里面的优点这样子呢。What is it? 是什么？这样另外一位法师就是讲的这一样东西。Anyone else has any other ideas? Come on, you're Asian, you don't even know. Cái gì đó ở đâu mà không biết. What is it? Yes, come on. You had Very hospitable. That's Hawaii, not Asian. Người Hawaii nhưng mà người Á Đông. Hawaiians are more hospitable than Asians, I think. Don't you think, Bruce? Of course. No, that's not quite. What else? Who else knows? Có ai biết không? Sao? Người xưa nói sao? Em thấy cái người Adam á, họ kín đáo, Discreet, very discreet Asians. Very yielding. Okay. Kín đáo, với nhún nhường, khiêm nhường, chứ không phải nhún nhường, khiêm nhường. Modest, humble. Okay. Bác Như Hương sao? Hỏi cái bà người Trung Hoa, bà có biết không? Đi sit down mà sao? Người Trung Hoa của con á, nhất là lễ nghi, nghĩa, Etiquette, đạo đức, principles, virtues. Okay. giống như đạo đức con người, nghiêm chỉnh, Okay. không có bậy bạ gì. Okay. So the way virtues. Okay. 还有其他人就讲说，像是很有礼貌啊，然后很有道德这样子。对。Who else? Who else knows? Ai biết không? What do you think? What is the essence of the Asian culture? Cái mà tinh hoa nhất của cái văn hóa Á Châu là cái gì? We have a young man here, 2 young boys here. We should make sure they understand this and pass it on to them. Có 2 đứa trẻ ngày hôm nay ở đây phải dạy cho nó biết cái văn hóa và tinh hoa người Á Đông là cái gì. Yes, okay. Dạ thưa thầy, có nguyện là thơ tụng Tô Tí ông bà. Says being filial to your ancestors, right? Yeah. He's got it. The essence of Asian culture is filiality. 那这个亚洲文化的这个本质就是孝顺，孝是大家第一。Cái mà cái tinh hoa của Á Châu mình là cái lòng hiếu thảo. Cái mà đẹp nhất mà Á Châu mình có. This is the most beautiful thing about Asian culture. Okay. It's the most valuable thing about Asian culture. 所以这个孝顺呢是亚洲文化里面最有价值的一样东西。This is a foreign concept to the Westerners. Đây là một cái khái niệm mà người Tây phương không có, người Tây phương không có. 所以在西方文化里面，并对这个观念并不是看得很重要。So Vicky, so what do Philippines is that part of Filipino culture as well? Because Asian, right? So it's you have to help us understand the Filipino culture a little bit more. It would be very helpful. Okay, we appreciate it because the filiality is that we for children like Ricardo and what's his name again? Joseph. They should be obedient to the parents and the teachers.
Có nghĩa là mấy đứa trẻ phải dạy cho nó. We have the right. We're supposed to teach them to be obedient to the parents and to the teachers. That's what children, Asian culture, in Asian children are supposed to be taught. It's not being taught anymore. Okay? Because now, like Mikado's generation before him, they have this, in this country, the children have this sense of entitlement, as if the parents owe them. It's just upside down. It's wrong. That's why they grow up to be wrong. They're going to have a lot of problems. Cái thế hệ trước của cái đứa trẻ ngày hôm nay, cái đời trước của đứa trẻ này, thì tụi nó có một cái tinh thần giống như là người ta cha mẹ là phải chiều chuộng, phải nhờ tụi nó. Thành tụi nó trưởng thành, nó hư ấy, nó trật. Have the wrong value systems. Go ahead and translate. 像现在有小孩子呢，很多都认为说他们好像他们父母欠他们这样，就是现在这个时代，这个孝顺的这个观念已经就是没有说再继续秉持这个教给下一代这样，所以现在应该要教小孩子说，教他们要听父母师长的话这样子。Questions or comments? Chị thắc mắc gì không? Agree, disagree. Đồng ý là không đồng ý. You agree that the best thing that Asian culture has to offer? The Bhikshuni says she agrees. Again, but she's always on my side. Để chứ cô khi nào cũng bên tôi, là nó không doesn't count. Không có kể. Yes? What do you think, Bruce? Yes. Is it's present in Hawaiian cultures as well? It's not as evident. Okay. The reason I bring it up because I have a niece who is from Mikado's, a generation before Mikado's, and she's now in her 20s. And this girl has so much potential, and because her parents didn't raise her properly, now she graduated from college, and she's I'm not impressed at all. I feel it's a waste of time. She wasted her life. She's so confused. Tôi có một người cháu gái, giờ nó 23 tuổi, nó sắp ra trường đại học. Nó cái căn cơ nó cao dễ sợ, rất là cao. Mà đáng tiếc là cha mẹ nó không dạy nó đúng. Tại giờ nó sắp ra trường rồi, mà tôi thấy rất là tiếc, tại vì nó sồn, quá sồn, nó qua cái tầm nó qua nhiều cả. It comes from this mindset of entitlement from that generation. Là cái thời cái cô này, cái nhóc này, là nó nghĩ là cha mẹ nó có quyền được hưởng. It's all wrong. Okay? This country is built on this country. The beautiful thing about America, the American culture, is that meritocracy. Cái hay của cái văn hóa xứ Mỹ này là cái người nào cũng có cái sự meritocracy. What's meritocracy in Vietnamese? What happened in my dictionaries? No one's working anymore. Meritocracy. And that's what Janice, we need to teach in a Sunday school. We need to make sure that we set a goal for them, encourage them to get there. When they get there, we give them rewards. Okay? That's not what we need to do. Alright? You might look into books on how to train dolphins. It's the same technology. But they use fish. We use more than fish. Okay. Danny's thinking about it. What's meritocracy in Chinese? I don't know what that word is. Meritocracy meaning that
Question, right? Huh? You are rewarded for your achievements, for your merits. You are promoted according to your merit, to your contribution. 你如果有做什么对的事情，就是你有立功的话，你就会得到奖励，这样。所以法师是说，美国的文化是建立在这种系统上面，就是说你如果有功劳的话，你就会得到奖励。Okay. And especially for men, since I have a young man who's growing up here, men needs one of the contribution of men is that you're supposed to harness strength. You're supposed to build your strength. Okay. Cái phần thứ nhì nữa là cái người đàn ông đó, cái bộ phận người đàn ông đó là phải phát triển sức mạnh của mình. Because men are built to take it. Men are built to provide strength into society. Người đàn ông phải đem lại cái sự sức mạnh, cống hiến sức mạnh cho xã hội. Okay, so to develop strength, the best way to develop strength is, I'm not talking about physical strength. I'm talking about mental strength. Sức mạnh tôi nói không phải sức mạnh của cái bác thị, mà là sức mạnh của cái tâm, của cái tinh thần, của cái trí. And the best way to develop your mental strength is meditation. Cái mà phát triển, mà cái phương pháp phát triển sức mạnh của cái trí là một cách thiền. Okay, because that's why in our children's school we're going to teach our children how to meditate. So I need to teach Janice and Jasmine and the teachers how to train children to meditate. Okay, we need to encourage them and train them to meditate. Alright. And trong tương lai tôi sẽ hướng dẫn cho mấy cái người dạy, em bé hướng dẫn tụi nó làm sao mà dạy đứa con nít nó có thiền, giúp nó luyện thiền. Okay. All right, and where I elaborate more. I don't want to spend too much time on the children. Anyone else has any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay, let's lower the screen. I want to talk about a question that came up recently that I received on email. Can you lower the screen, please? Turn on the projector. 法师刚才最后就是说呢，这个男性呢应该要锻炼就是锻炼。Someone else has to do this for him, please, so that he can translate. Yeah, and your legs are not my own. Yeah, sorry. 可以锻炼这个就是在心灵上的力量，就是所以它可以就是可以帮助别人做一些事情。We have two websites, Vietnamese and English. I don't have a Chinese website yet because no one is translating into Chinese yet. Not I discriminate against the Chinese, just that my Chinese is not good enough yet. Có hai cái mạng vừa tiếng Anh với tiếng Việt. Chỉ có mạng tiếng Hoa, tại vì tiếng Hoa chúng tôi còn dở lắm, dạng thì tiếng Hoa chưa được. And Danny and Amy are just too busy doing the other work, so they don't have time to translate. Eventually, we should have a Chinese website as well. Thì bây giờ hơi thiếu nhân tài, thành ra chưa có tiền can stop. Can you see? Okay. This is
on our website we have a question and answer section. Trong cái mạng mình có cái phần vấn đáp. And recently, since the Vietnamese website went online for the last how many months now, Kim? Since March. So 3 months now. Huh? 3 months now. Now it becoming have more become better known. So the people are beginning to send in questions and to us. And this is one of the questions that we received recently, received this week. Tung rồi nhận ra vài câu hỏi. Thì it's about the question. Can you read it in English? Is it visible? Is it legible? Can you đọc được không? Chữ nhỏ quá. Chữ nhỏ. It's too small. Okay, I will blow it up a little bit. How about now? Is it better? Can you read it? Let me read it for you. Dear Master, I read the following sentence from Pure Land Narratives, but don't understand what it means. I know Vietnamese, but just don't understand the concept why Zen masters all switched over to Pure Land. Could you please expound on these? I have Vietnamese, the original Vietnamese, but instead of flipping to Vietnamese, let me translate for them quickly. Thưa thầy, có đọc sách Tịnh Độ để ông hiểu tại sao mấy cái thiền sư họ thay vì dạy thiền họ quay họ dạy bên tông Tịnh Độ. Translate. 那这个呢是有一个人他写信来问的问题，他问说为什么很多这些修禅法的这些禅师呢，他们都最后都去修净土。Of the 13 patriarchs of the Pure Land School, over half, 7 are accomplished Chan masters. They are Trần Yuen, Dùng Minh, Liễn Sử, Hậu Y, Xính Sợ, Shen An, Trơ Wu. Why did they get enlightened through the Chan Dharma door, but choose to teach Chan instead of not teach Chan and instead decide to teach Pure Land? And 3 reasons were given. Trong 13 của cái vị tổ của Tịnh Độ Tông đó, thì 7 người là thiền sư đã giác ngộ rồi. Họ là Vietnamese, Thừa Viện, Vĩnh Minh, Liên Trì, Màng Y, Màng Ít, Nậu Ít, Hành Sắc, Tĩnh An với lại Triệt Ngộ. Okay. Họ là thiền sư đã giác ngộ nhờ cái pháp môn thiền, mà tại sao không dạy thiền mà lại đi dạy Tịnh Độ, đi làm tổ sư bên Tịnh Độ Tông. Now, can you translate this? 那就是说，在净土宗里面的13位祖师呢，有7位都是修禅有成就，他们都转到净土去。好，刚才法师念的那7个名字，就是那7位祖师的意思。Okay, so 3 reasons were given. 3 cái lý do này được chưa? First of all, let me make a comment. I certainly am not qualified to explain the meaning of the patriarchs. Why these things? Why they're? I cannot fully understand the rationale. But we try to elaborate on from our limited understanding. Thứ nhất là tôi nói rõ là tôi không đủ cái khả năng để mình hiểu những cái ngụ ý của tổ sư tại sao họ làm như vậy. Như vậy mình cố gắng nói, mình giảng nghĩa theo cái hiểu cái nông cạn của mình thôi. So the first aspect that's given in those books is that the literature is that from a Dharma perspective, Chan is appropriate for those with pure roots.
Those middle inferior roots have no chance to penetrate this Dharma door. In contrast, Pure Land can be appropriate for all types of roots. Those superior roots who cultivate Pure Land and see the nature attain a Buddha recitation samadhi and will be reborn onto the superior grade at the end of their life. Even for those with extremely inferior roots, if they can recite the Buddha's name, they too can carry that karma along with their rebirth and attain irreversibility. Upon rebirth, they can draw near Amitabha Buddha, have sage companions, live for limitless and live for limitless kalpas. Therefore, there is no need to worry about not seeing one's nature and certify to the sage positions, because they will for sure obtain these tremendous benefits that the patriarchs promoted the Pure Land School. Thì về cái phương diện của pháp môn ấy, thì nó là thiền là thích hợp cho những người thượng căn, trung căn với là hạ căn. Thượng căn thì có thể ngược lại thì tịnh độ thì ba cái căn nó được, còn thiền thì chỉ thích hợp cho thượng căn thôi. Những người thượng căn mà tu tịnh độ thì cũng có thể thấy được cái tự tính, có thể đắc được cái niệm Phật tam muội và được vãng sanh vào cái phẩm thượng phẩm. Những người mà hạ căn đi được, khi mà nếu họ niệm Phật thì họ cũng có thể đỡ nghiệp vãng sanh, đem cái nghiệp vào vãng sanh và đắc được bất thối. Khi mà sanh được Tây phương cực lạc thì họ sẽ thấy được thân cận Phật, có thánh chúng làm bạn lữ và sống rất lâu. Vì vậy không có lo là không giác ngộ được và có thể chứng được những cái thánh quả. Vì cái lời nó lớn lao như vậy, thành chư tổ sư mới quyết định là dạy tịnh tông.那就是问说为什么法师就有给三个，就是三个有时候为什么这些修禅有成就的都转去修净土法？就是说呢，因为禅宗第一个理由是说，因为禅宗他们都是要有上根的人才可以有成就的，像如果是比较钝根的人的话，或者是普通根性的人，他们修禅都没有办法成功。所以像净土法门的话，就是不管你是上根或者是钝根的，都可以念佛，然后都可以带人往生，然后在那个西方极乐世界，你就可以亲近阿弥陀佛，可以修行，然后不会退转。这样。What do you think? 评定一下 ，agree or disagree? Yes. I have a question. What do you mean by roots? Okay, roots meaning your potential, meaning your blessings. Those with tremendous blessings are called superior roots. Căn là gì? Căn là những người mà có nhiều phước. Căn là phước. Meaning you planted a lot of blessings in the past. With Maya, những người thường căn là những người là từng trồng phước rất nhiều với đại thừa. 有人问说这个根性是什么意思 Who else? What else don't you understand? Don't be shy, Vicky. Lots of words here you don't understand. I'm ignoring. Unless you ask questions, I'm not going to answer. Nếu không hỏi tôi không trả lời. Tôi biết có nhiều người không hiểu có nhiều chữ. Yes. 那法师是说这上根的意思，就是说你自己以前在过去生就有种很多的大乘佛法的这些种子，然后有很多福报这样子。What else? Anh không mắc gì khác? Yeah. Thì nói những người có thiện căn, có thiện căn lớn thì có phước,
Vậy thì phước đó thì là do mình giúp đỡ mọi người hay là do mình tu tập hay là cả hai? Cả hai. So superior rich people, blessed people, how do they have so many blessings? Is it from cultivation or from helping others? Or is it both? I say it's both. Okay. The fact of the matter is this, folks. Fact of the matter is this, Mikado. Blessings translates into concentration power.那要成为立根的人的话，是不是说在以前是帮助过别人，还是说有修行过很多这样子呢？法师说这是都有。然后法师再加注解，就是说你的福报如果多的话，就等于说你的这个集中力会很高这样子。Phước thì phước là đại khái nó phước chung quy nó cùng cái phước nó hiện ra một cái là cái định lực của mình. Cái người định lực cao phước sẽ có cao. Hay dạng gì? Nói ngược lại, nếu mình tu định lực được, có nghĩa là phước mình đều phải tăng trưởng theo. Hoặc mình có phước sẵn thì mình tu định lực rất là dễ dàng. In other words, what it means is this. Bottom line is this: if you have blessings, then it's very easy for you to cultivate samadhi, concentration power. On the other hand, if you don't have blessings, the way to increase your blessings very quickly is to cultivate some concentration power. Okay? That's how you get rich very quickly. Did you get that? If you have the blessings, then it's very easy for you to cultivate samadhi power, concentration power. On the other hand, you don't have the blessings. One way to accrue blessings very quickly is cultivate samadhi power. Just the flip side, depending on which side you're coming from. 法师说呢，如果你很有福报的话，那你修行这个定力、集中力修行禅就会进步很快。那如果你没有什么福报，那你修行禅的话，你的福报也会增加得很快。Any other questions? I have my cat now. Yeah. So can the roots be changed in this lifetime, or it has to accrue until the future lifetime? Yes, you can improve. You can improve your potential in this lifetime. Cái căn cơ mà có thể đổi cái một kiếp của nó, có kiếp đổi được. 所以法师说，你可以 How? Làm sao đổi được? Bắt cái gương sao đổi được? Làm sao đổi căn cơ được? How do you improve your potential? How do you improve your potential? Làm sao đổi căn cơ này? Làm sao không? Gọi là mình càng ngày cái căn cơ mình càng cao, căn cơ mình càng tiến bộ. You improve your potential. You increase your blessings. How do you do that? Căn cơ mình trong đổi cái suy nghĩ của mình là đổi cái gì thầy? Chẳng hạn như bây giờ nói chuyện nói cái mà bác dễ yêu không? Bây giờ tiền này hả? Bây giờ muốn làm nhiều tiền làm sao bây giờ? She doesn't understand what I mean by potential. I said, let me put it in terms that you understand. How about money? If you want to make more money, what do you need to do? Bây giờ căn cơ của mình cao, cố gắng mình sao mình cố gắng mình tu tập, mình cố gắng mình điều. Mình đầu tư, mình muốn làm nhiều tiền phải đầu tư. If you want to make more money, you need to invest. Agree? Muốn làm tiền phải đầu tư chứ.
đâu phải đủ tiền tự động nó mọc ra đâu. Mình phải đầu tư. Mình chỉ đầu tư thôi. Muốn giàu làm giàu phải đầu tư. You want to get rich, you need to invest. Okay. Same thing. You want to improve your potential, you need to invest. You need to cultivate. It's that simple. The person who cultivates more, the right Dharma door. See, number one is Dharma door here. Suppose you cultivate, you invest, you make investment, you choose to invest, but you invest in the wrong things, you're not going to improve your life. Agree? Nếu quý vị đồng ý mình cần đầu tư thì cái điểm đầu tiên đó là cái pháp môn thì nó sao? Mình phải chọn pháp môn cho đúng, mình đầu tư mới thành công được. You have to choose the methodology, the proper means of investment for you to succeed, to make more money. Same thing. This is the concept of Dharma door, meaning methodology. You need to use the proper method to develop it. Okay? To develop your fortune, to develop your blessings, to develop your concentration power. Thì cái phương pháp rất quan trọng. Ý nghĩa đây là nếu quý vị muốn đầu tư phải chọn phương pháp cho nó đúng. Nếu chọn trật á, thì mình sẽ không có thành công được. Cho nên cái căn cơ tính là thầy, cái căn cơ đó là thầy nói là do cái phước của cái người đó thì đến mà nếu mà có phước mà gặp một cái vị thầy đó là coi cái căn cơ ở bên thiền đó, thì ta có cái nói là phóng cơ giấm đáp đó, thì ta coi cái căn cơ đó là cái trình độ của quán cơ, coi cái người Phật tử đó, cái người đệ tử đó, coi có đủ mà cái trình độ để mà lĩnh hội cái pháp đó hay không. Thì cho nên ở trong bên thiền tông nó có cái mà kêu là phóng cơ giấm đáp đó. Nếu mà tùy bệnh mà cho thuốc, vị thầy đó mới là đưa cái pháp môn để cho cái người học trò lĩnh hội. Thì con ví dụ như là cái người mà đứng ở bên thiền đó là tự lực, thì cái thần kinh của họ sẽ phải mạnh. Con ví dụ như là ở bên mà cái cách mà phương pháp mà dạy ở ngoài đời đó, thì người ta đó, về tâm lý học đó, thì họ coi cái một người học trò nó cái thần kinh nó thứ nhất đó, cái thần kinh mạnh, nó thần I don't know what she ate recently, but her comment is so right on the nose. Maybe something she ate recently. Như cô ăn gì mà dạo này ăn cái gì mà sao bây giờ nói đúng nguyên pháp ý tôi muốn nói. Sao? Nếu mình ăn cái gì mà sao nói đúng như con đâu có ăn cái gì đâu. Did you change your diet or something? No, I haven't changed my diet. Nói đi. Dạ, kính bạch thầy. Thì song song đó thì như là các cái mà trường sư phạm đó, cái phương pháp đó người ta thì coi một đứa học trò nó phải coi cái thần kinh nó mạnh nè, cân bằng, linh hoạt. Thì cái người này đó nó làm việc gì á nó cũng thành tựu được 100%. Còn thứ hai đó một cái phần thứ gì là cái thần kinh nó mạnh, linh hoạt mà không có cân bằng đó, thì nó làm việc đó cũng như nó bất thường một chút thì nó thành chừng 80% con. Thôi còn ví dụ cũng như là ở Trương Phi vậy đó, ổng cũng có tài giỏi mà cái tánh của ổng nóng đó, ổng bất thường, cho nên á, thất bại mà khi mà cái lúc cái chót mà đi mà gặp với ông Quan Công thì ổng thất bại, ví dụ như vậy thì cỡ là 80%. Còn cái người mà cái thần kinh mạnh mà 3 cái phần trên đó thì họ đi vào tập thể nào rồi thì họ cũng là thuộc về cái người thủ trưởng lãnh đạo đó. Còn cái thứ ba là cái thần kinh đó không có mạnh, mà không linh hoạt, mà cũng không có cân bằng nữa, thì cái những người này đó nó hay thất bại đó, làm việc gì đó. Thành ra nếu mà một người mà đứng vào đạo đức, một vị thầy đạo đức đó, thì người ta lại nâng đỡ cho cái phần thứ ba này, cái loại thứ ba này phải thương, phải gần nó để mà nâng đỡ nó. Thì ở bên thiền học cũng vậy,
Vì thế mà các vị tổ đó mới là đưa ra cái tịnh độ. Bởi vì tịnh độ đó thì lại cho những cái người mà căn cơ của nó thuộc về cái thần kinh nó không có được mạnh, để mà nó mà chặn được một cái pháp tự lực được. Cho nên mà phần đông là ở trong cái cõi mà ta bà này đó thì vì ngủ được ác thế đó, thì nó nhiều, cho nên các vị tổ nó quá cơ mà thấy vậy đó. Và thay vì đi mà cái tự lực không được thì các vị mới phải đi vào cái bên tha lực để mà nâng đỡ cái cách mà phần đông nó bị thiệt thòi nhiều. Theo như con thấy như vậy đó. She's right. I don't know what she said, but it sounds right. Cô nói nhiều quá, tôi quên cô nói gì hết, đều nói đúng. Tôi thấy làm đúng hết. She was very wordy, long-winded, very winded, but so I forgot what she just said. But everything she said is correct. Nó dài dòng về từ đầu chứ có đều đúng hết. Ăn gì? Con chỉ ăn rau thôi chứ không gặp ăn. And he said, I only eat vegetables. We should all become vegetarian. Ăn rau như có rất là tốt. Okay, basically what she's saying that when you talk about Dharma door, you see this is not in the books. This is why this man sent the email, because reading this doesn't mean anything. Bây người ta cần hỏi là như vậy. Khi mà nói, sách nói, remember, all this book is saying that Dharma door and so is the Chan and so is superior, middle, and lower, and that kind of thing. This is theory. Doesn't mean anything. Just like you need to invest. That's what it says. You need to invest. You, lower roots, middle roots, superiors, you all need to invest. That's what it says. And then the natural question is, how do I invest? Cái lời hỏi, cái phần này, cái trả lời trong sách này chỉ nói là theo pháp môn cái gì phải biết đầu tư vào tại người thượng căn, trung căn và hạ căn đều phải đầu tư hết. Họ chỉ nói như vậy thôi, để không nói làm sao mà đầu tư. Okay, this is why the books fall short. All they're saying, they're giving you is theory. It takes an engineer to go out and you take the theory and then you apply it to the particular situation. Am I correct? Mrs. Sun? Yeah. This is why we go to school. You go to school to learn about the principles only, and then you go out to the world and apply those principles to solve the problem. The books only offer us the theory only. It's not application there. Okay? We still have a lot of work to do. And that's what Bhikshuni is saying. She says, what it really means is what Dharma door refers to is the teacher, the engineer, who says, this is the principles I use for this particular situation. Or the doctor who says, you have this particular disease here. I'm going to use this approach, okay, to isolate the disease and cure it. Okay, that's what Dharma door means. Dharma door means you receive directions on what to do. Thành ra cái đại khái nói, sư cô nói đúng, tôi nói tóm tắt lại. Tại sư cô nói dài quá rồi, tôi nghe tôi cũng quên luôn rồi. Tôi hiểu sơ sơ như vậy thôi. Tại cô nói nhiều lắm, tôi hiểu cũng phần ít thôi. See, she spoke a lot. She explained a lot of very good principles. And I don't get them all. I didn't quite get them all because she's more advanced than she appears. But I will try to summarize what I got out of her sermon. Tôi chỉ tóm tắt lại những cái lời mà rất là đầy đủ của sư cô nói thôi. Thì cái đầu tư là chỉ là một cái lý thôi, còn có sự. Lý là sao? Mình lý rồi là mình biết mình phải cần đầu tư. Đều cái sự có nghĩa là đầu tư chỗ nào, cách nào, bao lâu. Okay? Đó là cái sự. Cái lý là mới cái bước đầu thôi. Cái sự mới là quan trọng. You can understand, if you can't understand the principles unless you put the principles, you apply the principles
you will not be able to get the benefits out of the principles, out of your understanding. Mình biết lý nên phải làm sự, mình phải làm, mình áp dụng cái lý đó mình mới được cái lợi. Cái lý làm sao áp dụng trong cái tu hành, sao áp dụng cái lý như cái người thầy chỉ cái vị nên áp dụng thế nào ở chỗ nào. Thành sư cô đó là thiền kiến thức thế đó, cần cái người thầy chỉ đường cho mình. Pháp môn có nghĩa là tìm cái người thầy chỉ đường cho mình. So in summary, Dharma Guru means the teacher who can tell you which way to invest, how to develop it. Tức cái người thiền tri thức là cái người mà giúp quý vị biết là chọn phương pháp nào, chọn pháp môn nào để mà áp dụng, mà đầu tư. OK？ 所以呢，刚才就是那个讲了很多，但是结论就是说，法门的意思呢，就是说你的老师他会给你指导说你要怎么修行，什么方式修行，所以法门的意思就是在你老师给你的指示这样子。Okay, so now going back to the theme of Pure Land versus Chan. Về lại cái vấn đề là thiền với tịnh độ, because people ask a lot about this. Rất nhiều người họ nói cái chuyện này. They could differentiate between Chan and Pure Land. Người ta phân biệt giữa thiền với tịnh độ. Okay, and the principal explanation is that the roots, meaning that people are capable to grasp the Chan concepts or accomplish the Chan Dhamma door, whereas those are spiritual roots people, whereas lower level people like middle and lower roots, they cannot understand the Chan principle, they cannot understand the principles, and therefore the patriarchs understand that the majority of us are not that blessed, therefore they feel that they need to help, they need to teach Pure Land so that they can help more people. Okay, any questions? Cái lần những tổ sư mới thấy rằng là cái căn cơ của người khác cần dạy thiền thì không, những người căn cơ thấp người ta chịu rồi, còn dạy tịnh độ thì ba căn cơ đều có thể dạy được. Thành họ thay vì họ dạy riêng biệt một cái nhóm nhỏ có thừa căn thôi thì họ chọn dạy tịnh độ. Nói cách khác, họ chọn cái đường mềm. In other words, what it means is that instead of only teaching Chan, because when you teach Chan, the middle and lower roots people will drop out. They can't handle it. Okay? Nói cách khác, nếu quý vị dạy thiền thôi thì những người thường căn ta có thể theo được, người hạ căn với trung căn sẽ bị rớt, sẽ lọt đại. Okay? And the patriarchs, these patriarchs are very, very compassionate. They said, I want to help more people. Instead of taking it easy, I will choose the hard way. I will, instead of teaching Chan, which I'm qualified to teach Chan, I will teach Pure Land so that I can help more people. It's harder work for me, but I choose to do that. Nói cách khác, cái vị tổ này, mấy 7 vị tổ này rất là từ bi. Các ngài biết rằng các ngài có thể dạy thiền, thì những người thường căn có thể theo được, giúp người thường căn. Thì ngài nói nếu như vậy nó còn ít quá, tôi muốn cực khổ hơn một tí, tôi muốn chọn dạy cái tịnh độ để tôi có thể dạy vừa thường căn, vừa hạ căn, vừa trung căn. Thành ngài chọn cái sự khổ. Remember folks, this is a mindset of Mahayana, this is a mindset of Buddhism. Cái tinh thần của Đại Thừa nó vậy. We do not shy from hardship and difficulties. Cái tinh thần Đại Thừa không có sợ khổ, không có sợ cực. 所以呢，这些祖师们呢，他们因为如果他们教禅的话呢，那这些根性
较没有那么好的人，他们就会没有办法跟得上，他们就会不修行，所以呢，他们就决定说要教这个进步的法门，让他们可以帮助更多的人这样子，所以不管是根性好或根性不好的都可以一起修行。这样子做虽然比较困难，但是他们还是决定要这样做，因为这就是大乘佛法的精神，他们不会怕困难。Thằng quý vị nghĩ lại cho coi. Think again. Okay, I know the majority of you work hard so that you can take it easy. Phần lớn quý vị làm việc cực khổ để cuối cùng để mình được sung sướng. Okay. And when you see difficulty, you see as a failure. Quý vị thấy mà cực khổ, mà khó khăn á, lũng củng, quý vị cái đó coi cái đó là thất bại. Right? Okay. That's only because you don't understand Mahayana yet. Tại vì đó quý vị làm như vậy tại vì quý vị chưa hiểu được tinh thần đại thừa thôi. Mahayana, we love problems so that we can solve them. That's how we improve. Hiểu không bác Hoa? Mình đút cái đầu vào chỗ nó khó, thật là khó để mình tiến bộ. We stick our head in trouble spots so that we can apply ourselves, challenge ourselves, apply ourselves, and learn and improve. That's Mahayana. Cái tinh thần là thường nó đặc biệt cho nó. Mình không có sợ cái khó khăn, mình không sợ cái khổ sở, mình không sợ cái mà nó luẩn cũ. Mình đút cái đầu vào cái chỗ khó khăn, khổ sở, luẩn cũ như vậy để làm cái gì? Để mình có thể áp dụng những cái lý mình học rồi, mình giải quyết những vấn đề đó, mình mới tiến bộ được. You cannot improve unless you solve your problems. Mình không thể nào tiến bộ nếu mình không biết giải quyết những cái vấn đề đó. Thành mình phải cần tìm cái chỗ khó mình mới tiến bộ được. Cái chỗ mà nó dễ, cái chỗ không phải cái chỗ để cái vị tiến bộ. Remember, Ricardo, the easy things we will not give you progress. We will not help you your development. It's the difficult things that challenge you, that turns you a better person. Cái khó mình mới tiến bộ. Cho nên Việt Nam có cái ngạn ngữ mà nói chịu khó thì khỏi khó chịu đó bà thầy. Tôi thích khó chịu thì tôi không thích chịu khó. Okay? If you go to a temple, because I have been hearing a lot of complaints along this line very recently, has been building up for some time now. Tôi biết có nhiều người tới đây một thời gian bắt đầu có luận cụng, tại vì tại sao cái chùa nó luận cụng như vậy? They say, how come they're not harmonious at all? How come they're so unhappy? Tại sao cái chùa này có vẻ mà không có hòa hợp, không có sung sướng lắm? Because we cultivate, chúng tôi được tu mà sao sung sướng được? We're not supposed to be happy. We're not supposed to be harmonious. We're working at it. Đang khó, đang luẩn cụng, đang khủng hoảng là tại chúng tôi đang tu. Cái người không tu mới hòa hoãn, mới thoải mái. Those who don't cultivate, they have no problems. Người không tu không có vấn đề gì hết. Let's face it. No problems, no need to cultivate. Không có tự tác. Không có gì phải giải quyết hết. Okay? Không có được hòa. Người ta còn nói, I don't have time to go. She made a comment very good. And there another one. Very good comment, but I can't go into it because I'm running out of time. Okay, I don't have time to go into number 2, number 3. Sorry, tough luck. Okay.
That's the way it goes. Sometimes the Dharma is incomplete. You have to tune in next time. Thì khi ví dụ bây giờ cái vị đáng chị, one out of three is not bad. Let's face it. Sao mà? Final questions. Thầy nói nhắc cái đó nữa, con mới suy nghĩ tới sư cô đi với Sư cô nào? Sư cô đi á, năm ngoái thầy với sư cô Hằng Lượng nó xảy ra chuyện gì tôi đâu có giấu, mà bây giờ xảy ra tôi không có giấu gì hết, tôi nói chuyện toẹt ra hết, vạch ra hết, ai cũng bể mặt hết. Người ta sợ quá trời. Tôi nói tại sao cái chùa gì mà nó lủng củng dễ sợ. Cái chịu khó mà nhẫn nhục vượt qua được. Đấy là nhũng cục hay sao? Nó nói những người nó lủng củng á thì nó đừng tới chùa. Chùa này chùa lủng củng như sao đừng tới chùa. Đi chỗ khác phải cần tu. Tại vì không có theo cái cương lĩnh lục hòa đó mà thầy. Phật có đưa ra thì lục hòa nó thì mình rất là tập thể. Thành ra năm ngoái thì bác thì tại sao mình nói là hết, thì mình nói là cái vấn đề gì thì mình cần giải quyết, chứ còn mình giấu mình không có giải quyết. Con suy nghĩ thầy cái mình có thể là có một cái thử thách thầy, như cái thử thách mình chịu khó mình nhịn mình vượt qua được thì mình thành công, còn mình vượt qua không được thì có gì là mình tu lối, mình dậm chân một chỗ, ráng nó chịu. Cuối cùng có để một cái hậu quả như vậy. So she says, for example, last year when they had a problem between two nuns, very serious problem between two nuns. 2 years ago, I came to the temple and I asked everyone. I said, "What is your problem?" We brought it out to the open. We didn't hide anything, and people. I received so many comments. How can level people behave like this? What do you mean? We're still people. That's how people are. Có nhiều người nói với tôi tại sao người tu hành còn như vậy được? Tôi nói người ta vẫn còn con người, đâu phải là phải tu hành, đâu phải là còn con người nữa đâu. Con người vẫn còn vấn đề. When you still people, you still have people's problems. Mà cho nên cái chùa đó, phần đông người ta tưởng đó là cái thiên đàng cái đó, nhưng mà nó không phải như vậy. Theo con thấy nó là một cái bệnh viện mà trị bệnh riêng thôi. Phật nói là chúng sanh riêng đạo tưởng, cho nên cô Như Hương cô nói là nói lý thuyết thôi, chứ còn cái ngài Kim Hóa là ngài duy nhất mà dám quyết tẹp là như tôi là đem hết nói không có dấu gì. Còn mấy chùa khác cái sợ mất Phật tử, chùa mình có sợ mất Phật tử. Okay. So she says, yeah, of course we're supposed to be working, and I'm saying that you're not being fair. The reason that I did it is because that's what I learned from my teacher, the great master YongHua. Because I wasn't there, but I heard that when his disciples had a lot of problems, he brought it out in the open in the great assembly, and nothing was hidden, nothing was smoothed out at all. Okay. And whereas the other temples, they would try to smooth it out because they're afraid that the disciples or the visitors might be offended by it. No, we're not worried about it. Mình tu, mình mở ra, mình không cần giấu, thì không có chỗ nào nó giấu được, nó chạy không được, mình giải quyết được, không mình giấu giải quyết được. You hide things, okay, you keep things undercover and you put up a facade. You're not fixing the problem, you cover it up. Những vấn đề mà che giấu đó, mình giải quyết không được. Thì con cũng nói ở trên cái phương pháp mà thầy nói thôi. Con nói là một cái bệnh viện trị bệnh riêng, chúng sanh riêng đạo tưởng đi vô, nhưng mà ở cái bệnh viện đó nó phải có bác sĩ, là cái người nào, một cái vị thầy hay gì đó. Okay, I need to go. Đúng rồi. Okay, go ahead and translate because I don't stop her. It's gonna, give another speech. 那老师就是讲到说有人就觉得说为什么就是看到出家人他们都不是欢欢喜喜的，就是很相处很融洽。法师就说因为像我们虽然是出家人，但是我们
毕竟是人，那就是我们都还在修行，所以就会有很多的问题需要去解决。所以你看到出家人，他们虽然有的时候好像就是很多烦恼的样子，但是其实他们是在修行，他们是要就是在解决他们的烦恼这样子一个过程。所以说呢，像讲到说，就是在2年前，是因为这个庙里的比丘尼有一些争执，那法师在这个讲经的时候就叫他们公开来讨论这件事情。那有人就说，怎么可以这样子？ It was very ugly. You don't realize how ugly it was. People were so offended. It was turned off. 很多人都就是觉得说这样子非常不好这样。但是法师 Those who weren't here, I mean, you were spared so much shock. Always shocking. 很多人在场的人都很讶异这样。但法师说他这样做是因为他的师父YongHua上人以前就是这样做，都会把事情拿出来讲，他是这样做。Chào bạn. Xin thầy mô Phật. Theo con xin nghĩ nếu mình xuất gia mình tu rồi đã mình hướng thanh với Phật pháp rồi, cái gì mình phải từ bi hỷ xả một chút. Để cho mình có cái lòng từ bi hỷ xả thì mọi người sẽ giải quyết được. Sẽ có thể nó biết bớt cái phiền não, bớt cái chuyện mà xảy cái chuyện mà thương tập với nhau. Có thể mình có lấy cái lòng từ bi hỷ xả. She says when you cultivate, you should, especially if you're a level person, you should be more compassionate and kind, and then nothing cannot be resolved. Everything can be resolved. Let me elaborate more on the concept. That's theory only. Here's what happens. What happens is that when you cannot be kind and compassionate, you quit. Cái sự thật như vậy, cô nói đúng, bác nói đúng. Nếu như mình không đủ cái tâm từ bi thì mình sẽ bỏ cuộc. When you face with the problem, it's just too much for you. You cannot find enough kindness and compassion in your heart. You get divorced. Cái gì mà lúc mà gặp vấn đề nặng, vấn đề lớn lao trong gia đình, chẳng hạn mà không đủ cái tâm, không đủ từ bi thì mình ly dị. That's what happens. Okay, that's what happens out there. And then you carry that problem with you. Okay, xong cái ly dị xong á, the problem's still there. Okay, when you fix that problem is when you want to get back together again. Khi quý vị đủ cái tâm, đủ từ bi rồi thì là muốn hợp lại. That's what happened. That's what happened with that big Shuni. She was let go. And she asked to rejoin us again. Cái cô đó là đi ra khỏi chùa, vì xin trở lại chùa, vì hiểu, bắt đầu hiểu. Okay, both are bhikshunis, and now I want to approach it, want to get back together. Vì hai người có hiểu đó, họ muốn lại. Okay, so eventually. Even sometimes it takes a while before you can fix the problem, but until the problem is brought to light, you will not be willing to fix it. Nhiều khi mình phải thấy cái xấu xa, thấy cái khó chịu đó, để mình phải quyết định mình có muốn sửa nó là không. Nếu mình có sửa, tự động tâm mình phát tâm từ bi mình sẽ sửa. Okay? She has a lot because she went through a lot, Jin Xiang went through a lot, and she stuck around, and she was turned off as well. She was so shocked herself, and she stuck around, and she didn't understand why. And that's patience. That's a patience lesson. Sometimes you don't get it, stick around till you do. That's what it takes. Nhiều khi mà như bác Tân Hương, mà bác qua cái 2 năm trước bác nhìn cảnh nó cũng đau lòng, nhưng mình thấy khó chịu dễ sợ, cũng xót xa dễ sợ, không hiểu được tại sao chuyện xảy ra có thể xấu xa như vậy. Thì thường người ta bỏ cuộc, nếu mà bỏ cuộc thì không bao giờ hiểu được hết, còn mà không bỏ cuộc từ từ sẽ hiểu. Đau đớn nó biết mà. I know now she admits it, it hurt a lot. She was hurt 2 years ago. Mô Phật thầy con có một cái ý chút
Cái này con xin thầy cho cô ta hương chùa Tự Lại thầy. She said, I can make a request. I punished the one bhikshuni. I punished one bhikshuni and asked her to leave the temple, and now she's asking for my kindness and compassion and allow her back to the temple. I said, I don't have any kind of compassion yet today. Ngày hôm nay tôi đi đủ từ bi nữa. I'm still working at it. Tôi vẫn tu cái từ bi. Okay, no more questions. Go ahead and translate. We stop here. 那法师说，这个为什么这个出家人有时候看起来很多烦恼，因为他们的问题还没有解决，所以当他们问题解决的时候，就是他们看起来会比较稳定柔和的时候。那就是讲到说2年前的那件事件，因为比丘尼争执，所以有一位比丘尼就是被就是叫他离开这个道场。那现在呢，他们两个呢，已经就是这个事情已经解决了，所以他们两个都愿意，就是说可以再住在一起这样子。那还有就是清香阿姨她刚问的问题，她是说她2年前呢看到这件事情之后，其实她是觉得她就是很痛苦，很痛苦，对，她就是觉得就是对这个道场不是有很好的看法这样，但是她还是决定待下来了，所以她现在慢慢就是了解到说，其实把事情拿出来讲是有原因的。那现在法师也是说，把事情拿出来讲，他们这个事情才有机会可以解决这样子。所以有时候也是要等一段时间以后，才会发现说为什么事情之前是那样。这是一种有算是耐心的修行。Okay, we stop here today. Page 51. Number 哦。